Chào các em, chúng ta tiếp tục bài 1. Giờ trước chúng ta đã nắm được về khái niệm đơn thức, nhận biết được đơn thức không phải là đơn thức, biết thu gọn đơn thức, biết phân biệt hệ số phần biến của đơn thức, biết thu gọn đơn thức và các biết được hai đơn thức đồng dạng cũng như cộng trừ hai đơn thức đồng dạng. Chúng ta tiếp tục với ví dụ 3 nha, chúng ta sẽ cộng trừ. Ta có 3 đơn thức A này, B và C. Chúng ta lần lượt tính A cộng B trước này. B ta có này. A cộng B là 3x y bình cộng âm 5x y bình, đây cấm một ngoặc số âm nha. Rồi chúng ta thực hiện cộng các hệ số 3 cộng âm 5 và biến là phần biến chung vì là đơn thức đồng dạng có phần biến chung. Kết quả được âm 2x y bình. Tiếp tục lại A trừ B ta lấy 3x y bình trừ đi âm 5x bình. Và chúng ta cũng lấy hệ số trừ đi nhau, 3 trừ âm 5. Tất cả biến chung là y bình. Và 3 trừ 5 thì sẽ là 3 cộng 3 trừ 5 thì 3 trừ 5 trừ đi âm 5 thì sẽ bằng 3 trừ với trừ này thì thành 3 cộng 5 trừ với trừ thành cộng, không 8 bằng 8 chưa. Và tiếp tục cuối cùng là 3 cộng B cộng C, chúng ta cũng làm tương tự, ta lấy hệ số A3 này âm 5 và đây là hệ số là 1, không biết hệ số với cộng trừ 1. 3 cộng âm 5 cộng 1, kết quả là được âm 1 xy, hay là người ta viết là âm x y bình. Phần này đơn giản là thầy sẽ làm rất nhanh, nếu các em chưa rõ các em có thể dừng video để xem lại. Ta tiếp chuyển sang luyện tập 4 này. Chắc là các em đã làm trước rồi, thì các em có so sánh kết quả mình làm đúng không. Cho các đa thức là âm x mũ 3y, 4x mũ 3y và âm 2x mũ 3y, tính tổng 3 đơn thức. Rồi sau đó là B là tính tổng giá trị của tổng S của tại giá trị khi x bằng 2 và y bằng một giá trị là âm 3. Ta chỉ việc thay được thôi, cái này chúng ta đã được học cách học rồi. Tính tổng này, ở đây làm hơi tắt một chút là ta chỉ việc lấy hệ số, đây là hệ số âm 1, dương 4 và âm 2, ta cộng âm 1 cộng với dương 4, đây âm 1 này cộng 4 trừ 2 hay cộng với âm 2, thì đây là âm 1 cộng 4 là dương 3 trừ 2 là 1 x mũ 3y, hay là người ta viết là xy. Thì B chúng ta tiếp tục thay x bằng 2 và y bằng 3 vào trong biểu thức tổng này. Biểu thức S đây, S bằng x mũ 3y. Thay vào đây là ở đâu có x thay bằng 2, ở đây ở đâu có x thay bằng 2 vào nhá. Ở đâu có y thì thay bằng 3 vào. Nào, 2 x mũ 3 lần với âm 3. Đối với số dương không cần đóng bằng. Đối với số mũ mà là số âm thì nhớ là sẽ đóng bằng số âm. Và kết quả là bằng 8 nhân âm 2 mũ 3 là 8 nhân âm 3 là âm 24, chưa? Nói về có bé quá không? Vận dụng trở lại các lập luật của tròn và vuông trong tình huống mở đầu. Hãy trả lời giải thích rõ tại sao bạn tròn vuông lập luận như sau này. Tổng số gạo trong y phần quà giá trị là 12xy đồng. Tổng số gói mì ăn liền trong y phần quà, cái này thầy trước giờ nói rồi nhỉ, từ đâu ra rồi. Thôi lần này thôi nói nha, thời gian. Em có thể quan sát ở trên màn hình cách làm để làm mẫu, cách trình bày thôi. Em có thể ghi vào cách trình bày nha, thầy sẽ không nói phần này nữa nha. Ta ôn lại kiến thức về đơn thức này. Tôi gọi bạn đơn thức là biểu thức đại số chỉ có số phần biến. Cái học
rồi nó vẫn phải học là nhắc lại, học đi học lại mới được, cho nên là thầy vẫn phải nhắc lại. Nếu lẽ ra thì phần này các em tự xem lại video đấy nha, nên thầy sẽ sang nhà quay nhanh thôi. Là tích của số biến. Số 0 được là đơn thức bậc 0, đơn thức 0 nha. Ví dụ với đơn thức này, con số này, đơn thức 1, đơn thức 2y, đơn thức âm 3/4 x bình y nhân âm 4x. Đây là những đơn thức này. Với đơn thức thu gọn là những đơn thức chỉ gồm một số dạng tích số với biến, và với điều kiện là mỗi biến chỉ xuất hiện một lần và được nâng lên vì thừa với số mũ tương dương. Ví dụ dương 1 2y 5x bình y mũ 4z là đơn thức thu gọn. 3x bình, còn 3x bình y x âm 3/4 x bình y âm 4x không phải là đơn thức thu gọn, và chúng ta phải thu gọn. Cách thu gọn chúng ta đã được học rồi, em tự thu gọn nha. Chúng ta sẽ thu gọn như sau. Ví dụ như là đây, đặt nhóm các số lại với nhau, tích các số, tích các số lại cùng biến nhóm lại với nhau, chuẩn bị dấu. Khi nhóm nhớ mang theo dấu của chúng này, mang theo dấu của chúng nha. Đấy, mang theo dấu. Kết quả cuối cùng ta được 3x mũ 3y. Còn bậc của một đơn thức sau khi đã thu gọn rồi, hệ số của nó, đây là hệ số, còn phần biến x y. Bậc là tổng các số mũ. Ví dụ đơn thức này có bậc là bậc 4, đúng không nhỉ? Tổng các số mũ, y không biết mũ ta hiểu là luôn có mũ là 1. Chú ý các đơn thức không, số thực khác không thì đều là đơn thức bậc 0. Số thực đây, số 0 là đơn thức không bậc, chú ý. Ví dụ 2y có bậc là đây, biến x là 1, biến y là 1, không biết mũ, ta hiểu là đều biến đó có mũ là 1. Vậy 1 cộng 1 bằng 2, vậy đơn thức 2y có bậc là 2. Đơn thức 5x bình YZ có bậc là, ta lấy 2 cộng 4 này, cộng với 1, Z là 1, không biết mũ, ta hiểu 1 này, kết quả là bậc 7. Với những đơn thức chưa thu gọn, ta nên thu gọn đơn thức trước. Khi đó bậc của đơn thức thu gọn chính là bậc đơn thức ban đầu. Ví dụ chúng ta có âm 3/4 x bình y trừ đi, xin lỗi, không phải trừ, âm 3x bình y nhân âm 4x. Có đơn thức thu gọn sẽ là 3x mũ 3 y. Đơn thức này có bậc là 4 nên đơn thức ban đầu là bậc 4. Sau khi thu gọn và trước khi thu gọn thì bậc của nó cũng không thay đổi. Trong một đơn thức thu gọn, phần số còn gọi là hệ số, còn phần còn gọi là phần biến. Ví dụ có đơn thức 3x bình y thì phần số là 3 và phần biến là 3y. Nhắc lại nhanh thôi. Về đơn thức thu đồng dạng thì nó đơn thức là đồng dạng, đơn thức có hệ số khác không. Phần biến hoàn toàn giống nhau, kể cả số mũ của các biến còn giống nhau. Cộng và trừ đơn thức đồng dạng thì chúng ta là lấy cộng trừ các hệ số giữ nguyên phần biến, đúng không? Các bài tập các em đã làm, đảm bảo là các em đã làm, và bây giờ chỉ so sánh kết quả. Vì sau khi học xong một bài học thì cái phần bài tập rất ngắn thôi, chỉ có đâu đến 10 bài đổ lại. Ta cố gắng làm nhanh cho thầy trong vòng 30 phút đổ lại. Và bài 1 các em so sánh kết quả trong các biểu thức sau, biểu thức nào là đơn thức này. Ta sẽ xét thấy là có thể loại ngay đi cái biểu thức này của phép cộng này. Nhưng cái phép đây cũng có phép cộng, nhưng là cộng giữa các số rồi, căn của số không phải căn của biến nha. Thì đây cộng giữa các số đây cũng vẫn là một số thôi. Như vậy đây được nha, vì cộng các số được, nhưng cộng giữa số và biến thì không được gọi. Cộng xuyến thực chất nó là một số thôi. Như vậy đơn thức đây x âm x cũng là đơn thức, không cũng là đơn thức, đúng không? Thế còn ở đây 1y x bình như vậy
Ở đây có phép chia cho biến, như vậy không phải đơn thức nha, chia được. Ở đây nữa, biến ở trong căn cũng không phải đơn thức, như vậy chúng ta có 3 đơn thức thôi, đúng không? 3 đơn thức nha, lại không phải đơn thức, tức là biến trong căn không phải phép chia cho được biến, không cộng. Cộng, chú ý chỗ này, 3 cộng 3x là đơn thức, vẫn là đơn thức. Chúng ta chuyển sang bài 12, các em xem kết quả. Có 4 đơn thức A, B, C, D đã là đơn thức rồi, vì người ta cho đã là đơn thức nha, các em chú ý đó là liệt kê các đơn thức thu gọn trong đơn thức đã cho và các đơn thức còn lại. Đơn thức thu gọn nhìn vào ngay, ta có đơn thức thu gọn chính là đơn thức B này, vì số chỉ có xuất hiện một lần, các biến cũng xuất hiện một lần. Đơn thức D, các số xuất hiện một lần. Đây, còn lại A và C, các số và biến xuất hiện một lần nên chưa thu gọn. Với mỗi đơn thức nhận được, hãy cho biết hệ số phần biến bậc nó. Ta đi nhanh. Đơn thức thu gọn chính là B và D. Đơn thức A và C, các em thu gọn nó sẽ được kết quả là âm 8. X mũ 3y và C là bằng 2x bình y mũ 4 là chưa? Phần này sẽ được làm cho soi kết quả đúng nha. Cái B là hệ số của đơn thức A sẽ là âm 8, phần biến là x 3y và bậc là bậc 4. Số B, phần hệ số là 12,75 làm số thập phân. Các hệ số có thể là số thập phân, số nguyên âm, nguyên dương, số vô tỷ. Số vô tỷ là số trong căn đấy nha. Ví dụ căn 5 này, số vô tỷ. Tiếp tục phần B này, số B là phần biến đấy, z và bậc là 3. Hệ số của đơn thức C là 2, phần biến là x bình 4, 6. Đơn thức C có phần hệ số là 2 trừ k5 và phần biến là x bậc là bậc 1. Tiếp tục câu số 1/3. Thu gọn rồi tính giá trị của đơn thức sau. Tiên là thu gọn này. Các em xem kết quả nhé. Phần này thì các em quan sát và tự làm thì sẽ không giảm nha. Thu gọn tính giá trị thay số, thầy cũng đã dẫn rồi. Được. Gọn tính này. B này. Kết quả B bằng âm 1 nha. Thu gọn câu số 4. Đây chỉ đưa ra kết quả thôi, các em quan sát so sánh với kết quả. Việc các em tự làm, chứ nếu mà không làm xem vào thì rất là ỷ lại như thế thì não bộ phát triển được. Học không cần phải là làm được nhiều bài tập. Cái mục đích học chính của các em là rèn luyện não bộ để cho nó phát triển. Thế bây giờ công nghệ AI nó phát triển cái não bộ, không có kiến thức thì sau này chỉ có chết đói thôi các em ạ, không có gì để ăn đâu. Ở trước bây giờ học, cái mục đích không phải là có nhiều kiến thức mà phải rèn luyện cái não bộ, chứ không phải là cứ làm đúng nhưng lại đi sao chép thì vứt nhá. Tự làm mình rốt đi. Câu 14 này, các em quan sát và trả lời và so sánh kết quả các em đã làm. Câu bài chấm 5 rút gọn để tính giá trị của thức. Rút gọn đây chúng ta thấy là hai đơn thức này đồng dạng, phần biệt giống nhau, ta chỉ việc cộng trừ hệ số rồi sau đó thay số vào tính thôi, thay giá trị. Đã cộng kết quả được âm 2x bình 5, thay x bằng 2 và x vào trong S thì ta được 2 này âm 2 tất cả bình này, thay x vào âm 2 rồi nha. Y bằng 1, y mũ 5, vậy là bằng 5 này. Các em đảm bảo tự làm trước rồi. Nếu mà nó khó quá không làm được thì có thể xem kết quả cách giải. Tính tổng 4 đơn thức. Thứ trước ta phải xét nó đã là đồng dạng chưa. Ta thấy là 4 đơn thức này đều đã đồng dạng, có phần biến giống nhau. Ta chỉ việc cộng trừ các hệ số vào thôi, đúng không nhỉ? Ta cộng trừ các hệ số, ở đây có cả số nguyên
và phân số. Vậy chúng ta sẽ phải thực hiện nhóm này. Nếu cái này thì nhóm cái này thì sẽ được là, nếu như làm này hơi tắt thì thầy sẽ làm lại ở đây này. Kết quả nếu như ở đây này thầy sẽ làm tiếp ở đây, nếu như khoảng nào nhiều để bằng này, ta sẽ nhóm trừ 14 lên đây, đúng không? À, cộng với nhóm âm 3/5 lại 8/5 cộng x. Kết quả sẽ được là âm 12 này cộng với, đây là 5/5, 5/5, 5/5 sẽ là 1. Vậy kết quả được là âm 11 này, gọi là âm 11 nha, 11 x bình y mũ 3 phần biến là phần chung mà. Giờ phần chung em nhỉ. Tiếp tục làm câu 17. Ta cho thấy kết quả nha. Cái phần này là cái câu liên quan đến hình học. Ta có một cái hình này. Một mảnh đất có dạng như phần được tô màu xanh trong hình bên cùng với các kích thước được ghi trên. Hãy tìm đơn thức thu gọn với hai biến x và y. Biểu thị diện tích của mảnh đất cho bằng hai cách. Cách một thì tổng diện tích hai hình chữ nhật A, B, C, D và E, F, H, E, F, C, E, F, C. Lấy diện tích của hình chữ nhật HFGD trừ đi diện tích nhật HEBA, HEBA, F, D ngắt tổng to này. Bài này kết quả như sau. Ta làm sau cách 1 này. Tính diện tích của hình chữ nhật ABCD, ta có lấy chiều dài nhân chiều rộng. ABCD đây chiều dài là 2x, chiều rộng là x này. Thì kết quả là, và đấy là chúng ta là cộng, đồng dạng nó còn đây là nhân này, nhân thì số với số biến ở đây 4x y. Diện tích của hình chữ nhật EFC và xy nhân chiều dài nhân chiều rộng. Diện tích hình mảnh đất sẽ là tổng hai diện tích này cộng lại sẽ được là 7y. Ta lấy tổng với diện tích của to nhất này đi, trừ đi cái phần diện tích màu này đi, thì chúng ta sẽ được là ra cả diện tích của hình chữ nhật HFBA. HFBA sẽ lấy HFGD trừ đi H trừ đi 7 đi. Tính diện tích cái mảnh vườn này, tính diện tích của mảnh này sẽ được là F. Cái FAB được tính ở đây được là cách 2 muốn tính cái phần màu này thì em xem lại cách làm. Thì dễ quá, không thì khó. Chúng ta chuyển sang bài 2, cái phần về đa thức. Trong bài này chúng ta nắm được khái niệm đa thức và đa thức thu gọn. Và đấy là đơn thôi. Bài 1 là đơn, đa thức thì là tổng nhiều đơn thức lại thôi, đúng không? Đa thức thu gọn hạng tử, đa thức nhiều hạng tử của đa thức, bậc của đa thức. Kiến thức nhận biết các khái niệm, nhận biết đa thức này, hạng tử đa thức, đa thức thu gọn, bậc đa thức, thu gọn đa thức, tính giá trị của đa thức, đi biết giá trị của các biến này. Thôi. Bài toán mở đầu này, từ một nhỏ khái niệm về đa thức có 3 hoạt động, 3 khái niệm đa thức, chú ý và ví dụ. Không. Luyện tập 1, vận dụng đa thức hai nhỏ, đa thức thu gọn. Chấm. Ví dụ 2, luyện tập 2. Ví dụ 3, luyện tập 3. Tranh luận và bài tập 1.8 đến 1.313. Thì sau khi làm sao học xong các em sẽ làm thể đây thì có 6 bài rất đơn giản, làm nhiều quá nhiều bài. Phần này dễ nha, bắt đầu.
và phần khởi động này. Thực ra thì thầy không muốn nói dạy cái này dài dòng quá để các em đọc qua này cho nhanh này. Một tam giác vuông có độ dài hai cạnh góc vuông lần lượt là x và y này. Tam giác vuông này nha. Đây là cái tam giác vuông này. Hai cạnh góc vuông là x và y này. Tam giác vuông này nha. Đây. Dựng hai hình vuông trên hai cạnh góc vuông. Đây. Tam giác vuông viết biểu thức biểu thị tổng diện tích của hình tạo bởi hình tam giác vuông và hai hình vuông. Rất đơn giản đúng không? Diện tích của tam giác vuông thì chúng ta đã biết rồi, diện tích của tam giác vuông sẽ bằng tích của hai cạnh đáy chia đôi, như là bằng 1 hay là bằng 2x nhân y, hai cạnh góc vuông. Thế còn diện tích lớn này, góc hình vuông thì nó sẽ là y bình phương thôi. Đây là y bình phương, tổng diện tích chúng ta có thể tính được như là x bình cộng y bình cộng 2y, tổng tất cả các diện tích lại, đúng không? Ta chuyển sang chương 2, chương 1 đa thức và 2 đa thức này. Đó, đi nhanh về nội dung cần học. Học nha các em khi đầu bài. Đa thức và các hạng tử của đa thức. Động 1 thì các em phải dở sách ra này. Em nhớ lại đa thức một biến là gì? Nêu một ví dụ về đa thức một biến nha. Đa thức một biến là đang chỉ một biến thôi. Ví dụ đó. Đa thức một biến là tổng của những đơn cùng biến. Lấy ví dụ này. Đây là đa thức một biến này. Chỉ có biến thôi, x thôi, không có biến y, không có biến z, nhiều biến chỉ biến thôi. Là tổng, đây là mỗi cái đơn thức, đấy, 4 đơn thức và với theo phép cộng hoặc trừ tổng hợp của đa thức là tổng đơn thức cùng biến. Đây là biến x, biến y, ví dụ như là thành biến y, ta có thể đa thức là y 4 này cộng 3 y 3 chỉ còn trừ 2 y 2 cộng, ở đây đa thức 1 biến y. Tiếp tục này, hoạt động 2 thì nhanh thôi nhỉ. Em hãy viết ra hai đơn thức tùy ý không chứa biến hoặc chứa từ 1 đến 3 biến trong các biến x, y, z rồi trao đổi với bạn cảnh kiểm tra lại. Vì là không có một bàn ngồi cảnh, em tự viết ra thôi và trao đổi với ai cả. Và ta có như sau. Ví dụ như là ở đây có thể không trừ biến, nhưng đây là trừ biến này, đa thức là đơn thức thứ nhất là x, y, z. Wow. Đơn thức thứ hai là 2 5, ở đây có nhiều biến nha, không như đa thức một biến này nữa. Đa thức và các thức hoạt động 3 này. Viết tổng của 4 đơn thức mà em bạn cảnh tên không có bạn em tự viết ra này. Ví dụ ta có đơn thức y z có 3, 2x có 5. Bạn ngồi cạnh, giả sử các bạn ấy viết là x bình z 5. Viết tổng 4 thức, viết tổng cộng lại cộng cộng hay là đơn thức, tổng 4 đơn thức thì đây được gọi là đa thức, không còn là một biến nữa, đa thức được biến. Đây có biến x, biến y, biến z, đúng không? Đó. Như vậy chúng ta có kết luận đa thức là tổng của đơn thức, mỗi đơn thức trong tổng gọi là hạng tử nha các em nha. Đó, kết luận mỗi đơn thức cũng được gọi là đấy. Bởi vì tại sao cái chỗ này nếu em là chưa hiểu thầy sẽ giải thích thêm. Ví dụ ta có x, y, z 4 chẳng hạn, 3 đi. Đây là một đơn thức, ta cũng có thể viết được thành hay x, y, z 3 trừ đi x, y, z 3, ta có thể viết thành hiệu đơn thức, ta có thể thành chúng ta gọi là đa thức, được tách ra thành cộng cộng được. Ví dụ đây là 5 y z cộng
3x đi nha các bạn. Ví dụ hãy liệt kê các hạng tử của đa thức. Ở đây có bao nhiêu hạng tử nào các em nhỉ? Bây giờ ra này, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ra có 6 hạng tử lần lượt là hạng tử nào? Tử. Ở đây có phép trừ nha, trừ 3y, trừ 3. Chúng ta có thể viết thành trừ 3y, x trừ đi 3y ta viết thành x mũ 3 trừ 3x bình y. Ta viết được thành x 3 cộng với âm 3x y nha. Đây ta có cái công thức đã được rất quen thuộc. Đây là a trừ b bằng a cộng với âm b đấy. Dựa kiến thức rất đơn giản đã được học thôi. 3 trừ 3x bình y, x mũ 3 cộng với âm 3x thì thôi. Tương tự cộng 3x y bình cộng với âm y 3 cộng với y và cộng vậy. Ta có 6 hạng không? Tiếp tục biết nói cho cô bé không? Biểu thức nào dưới đây là đa thức? Hãy chỉ ra các hạng từ đó. Nó xét đa thức là tổng đơn thức. Xét thứ nhất là đa thức chính xác. Tổng ở đây vì do hiệu mà ta có thể viết thành tổng là 3x bình trừ đến cộng với âm 1. Đa thức tổng của đơn thức mà. Đơn thức này có thể một biến hoặc nhiều biến nha. Thì B này thì nó xét xem cái hạng từ thứ hai. Đa thức thứ nhất thì có 2 hạng từ nhá. Đa thức này cái hạng từ thứ hai này không phải đơn thức vì có phép chia biến, chia cho biến như vậy. Cái biểu thức này không phải đa thức nha, vì có một hạng từ không phải đơn thức. Phép chia ở đây 1 phần x không phải đơn thức thì có phép chia cho biến, chia cho biến. Tiếp tục xét thêm cái đây, chúng ta có đây là biểu thức này tổng cộng 2 đơn, đây là đơn thức căn 2x. Căn 2 của biến thì không được, căn 2 của số đây là số vô tỉ này. Căn 3 và căn 2 là vô tỉ, đây là đơn đa thức. Đây không phải vì sao này, căn xy là căn của biến, đây không phải là đơn thức nên tổng này không phải đa thức nhá. Hay đa thức thôi, còn lại không phải. Cái này là căn của biến thì không là đơn thức, không là đơn thức thì tổng này không phải đa thức. Đa thức thứ nhất là có 2 hạng tử 3x bình. Đa thức thứ hai có hạng tử căn 2x và căn 3y. Tiếp theo các chuyển vận dụng rất đơn giản, thực ra những bài thì dễ thôi, chúng ta sẽ làm nhanh là mỗi quyền vở giá x đồng, mỗi cái bút là giá y đồng. Viết biểu thức điều chỉnh số tiền phải trả để mua 8 quyền vở và 7 cái bút. Ta chỉ lấy cái gì nhỉ? Giá nhân với số lượng quyền thôi đúng không? Thì ra số tiền của vở. Lấy giá bút nhân với số lượng bút ta tính được giá tiền. Cộng với nhau thì ta sẽ tổng số tiền biểu thị, đúng không? Tất nhiên là cộng 8 x cộng 7. Đây là giá thức, đây là số tiền. B. 3 sấp vở, 2 của bút viết rằng cái sấp vở mỗi hộp bút có 12 quyển. 3 sấp, x sấp 10 quyển, 3 sấp thì là 3 nhân 10 nhân với giá x. Mỗi hộp bút có 12 chiếc, có 2 hộp bút thì là 2 nhân 12 nhân giá. Đó. Gọi là 30x
với 24y, 2 nhân 12. Cái B, C này, mỗi biểu thức tìm được ở hai câu trên có phải đa thức không? Tất nhiên là đa thức rồi, đây đều là mỗi biểu thức này có hàng tử đều là đơn thức này, đây là đa thức chắc chắn rồi. Đây, đơn thức, đơn thức. Ta sẽ xem lại cách giải một lần nữa. Cách giải, cách trình bày các em sẽ dừng theo các em viết lại cái học, không chép đi chép lại nó ghi vào não này, học không thể, không có sách vở những bạn ấy không thể học được, không những chép một lần mà nếu có thể có điều kiện nên chép nhiều lần, chép một lần rồi lại viết lại một lần nữa mà không cần nhìn mà vẫn thể trình bày được như thế này thì khi làm bài kiểm tra các em mới có thể làm được. Giá tiền mua 8 quyển vở là 8x, giá tiền mua 7 bút là 7.000 đồng. Giá tiền mua 8 quyển vở 7 bút sẽ là 8 đồng. Mỗi sấp vở có 10 quyển, 3 sấp nên là 30 quyển. Giá tiền là 30 nhân x. Mỗi mua bút có 12 chiếc, 2 hộp kỷ 22, từ 24 chiếc và giá tiền sẽ là 24 đồng. Đây là cách trình bày mới nhé. Giá tiền mua 3 sấp vở sẽ là 30x cộng 24y. Phương thức chỉ tìm được câu A để đa thức về nha. Rất chuyển sang đa thức thu gọn hai nhỏ, đa thức thu gọn một đa thức. Ta quan sát đa thức A và B nhá. Đây là A và B này. Thì xem trong đa thức A trước này, ta xem có những hạng từ nào đồng dạng không, tức là mỗi đơn thức, tổng đơn thức, mỗi đơn thức được gọi là một hạng từ này, có hạng từ đồng dạng. Ta nhận thấy ngay này, đây là hai hạng từ đồng dạng biến này, cái số của nó khác nhau. Như vậy ta thấy là đa thức A này chưa thu gọn, còn đa thức B thì sao? Ta thấy là không có hạng từ đồng dạng cả, các biến đều khác nhau này, nên đa thức B gọi là đa thức đã thu gọn, đúng không? Vậy ta phải đi thu gọn đa thức bằng cách nào? Chúng ta sẽ nhóm sử dụng tính chất giao hoán kết hợp. Khi giao hoán nhớ theo mang theo dấu của chúng, nhóm hai hạng từ này đồng dạng với nhau, đúng không? Rồi cộng trừ hạng từ đồng dạng, ta cộng trừ hệ số đó rồi. Đấy, ta có này đa thức A hai hạng từ, đa thức B đã thu gọn đa thức A. Đây chúng ta có thể thu gọn đa thức A, đây ví dụ sẽ bằng B cộng, ta sẽ sử dụng giao hoán kết hợp viết lại hai hạng từ và hai cộng trừ, đây sẽ được quy đồng lên 2 nhân 5 x trừ x 2 cộng 2 y. Đây mới là thu gọn đa thức. Chưa? Nào, theo kết luận, đa thức thu gọn là đa thức không có hạng từ nào đồng dạng. Chưa? Chú ý là ta thường viết đa thức dưới dạng thu gọn nếu không yêu cầu gì khác, viết được gọn này. Ta tiếp tục quan sát đa thức A và B nha. Với đa thức có những hạng từ đồng dạng, ta có thể thu gọn chúng này. Dụ 2 thu gọn đa thức M sau. Bây giờ xét cái đa thức này có bao nhiêu hạng từ? 6, 7 hạng từ. Và xét xem có những hạng từ là đồng dạng nhiều nào. Nào bắt đầu xét này. X bình y ở đâu với bình y nào? Đây rồi. X bình. Hết chưa? Hết rồi. Như vậy có hai hạng từ. Nhất, tư đồng tục. Xét hạng từ có biến x y có hạng từ nào đồng dạng không? Từ biến x y cả. Cái hạng từ thứ ba là x y bình. Ở đây rồi. X y bình. X. Vậy
từ 2. Vậy chúng ta sẽ sử dụng thức giao hoán kết hợp. Đây nhóm hai anh này với nhau này, ba anh phải với nhau, ta có như sau. Khi nhóm chất giao hoán kết hợp, ta nhớ chú ý mang theo dấu của chúng và đóng bằng ngoặc, nhớ là cộng. Thì các hạng từ là đồng dạng, ta chỉ cộng trừ các phần biến là phần hệ số thôi. Kết chung kết quả cuối cùng ta sẽ được là những hạng từ không đồng dạng ta viết lại để không được đổi dấu nhá. Và ta thu gọn được. Xong luyện tập 2 này. Các em có thể dừng video và tự làm trước khi so sánh kết quả để làm luyện tập não bộ học, luyện tập để tạo phản xạ và tự làm được, chứ không phải chỉ xem cách làm và không sẽ kèm không nhớ được, tiến bộ được. Làm công cốc đấy, làm gọn. Xác định hệ số đầu tiên là phải thu gọn xem xác định hệ số của bậc từ bao nhiêu số hạng là 6 từ. Xem có những hạng từ nó đồng dạng với hai trước này. Xem cho chỉ cần quan sát phần biến để xem nó có đồng dạng phần biến này x2 z2 nhá. Đây có không? Đây không? Đây rồi. Tiếp theo y bình z ở đây, y bình z đây z2 rồi. Tiếp theo phần biến là x4 đây. Vậy ta sẽ nhóm được thành 3 cặp vào. Rồi. Kết quả sau bằng các nhóm từ đồng dạng với nhau. Và chú ý mang theo dấu của trống nha, dấu của nó. Nhóm các dạng nhau dấu. Kết quả ra được 3 y bình z cộng trừ bình z. Rồi. B. Xác định hệ số bậc nào. Ở đây xác định ta có hạng từ a y z, z thì có hệ số là 3 này, bậc tổng bậc đây là bậc bậc, bậc. Vậy ở đây thiếu đây là cái thiếu z này đúng, bậc 4 đúng rồi. Còn trừ y bình z hệ số là chính là 1 đây, trừ cho bậc tổng y muốn bậc là 4. Như vậy các hạng từ này cao nhất có 3 hạng từ, đa thức đã thu gọn có 3 hạng từ thì hạng từ có bậc cao nhất cũng là 4 thôi, nên ta nói không có bậc nào cao hơn, bậc 4 là cao nhất. Như vậy ta nói đa thức này có bậc là 4. Như vậy bậc của đa thức là gì? Bậc của đa thức chính là bậc của hạng từ nào có bậc cao nhất, ta lấy hạng từ nào bậc cao nhất thì lấy bậc đấy là bậc của đa thức, lấy bậc của hạng từ đó là bậc. Một số khác không tùy ý được coi là đa thức bằng không. Số không được gọi đa thức là cũng là một đa thức, vừa là một đơn thức vừa được đa thức. Và đa thức không nó không có bậc xác định được không. Ví dụ 3 chúng ta sẽ tự đọc ví dụ như là tìm bậc đa thức này. Đầu tiên muốn tìm bậc thì chúng ta cũng sẽ phải thu gọn các xét xem có hạng từ đây thì trước tiên thu gọn trước này, phân nhóm các hạng từ đồng dạng theo dấu của chúng. Kết quả gọn. Trong kết quả trên chúng ta xét lần lượt xét bậc của
Từ này bậc là 3 này, đây thì 3, 3 là tăng bậc 3 nên ta nói hàm đa thức này bậc 3, hạng từ 3 nha, ta nói bậc của đa thức là bậc 3. Thay giá trị vào này, gọi thay giá trị ở đâu có x hay bằng, đâu có x hay 3 mà xét thành 3 bậc. Lưu ý kết quả được là giá trị v 3. Nên các em sẽ tự làm trước trước khi so sánh kết quả nha. Đây thầy sẽ đưa ra kết quả thôi. Cả quả nha, thu gọn bậc v này, thu gọn và bậc là này các em tranh luận đọc.